So how's your mood today? Yeah. How do you feel yourself today? I'm very happy. Okay. Yeah. And I'm happy to see you. Yeah. That's great. We are going to do a brief consultation. I'm going to ask you, some questions about your health first. Then we'll go through the report that we got out of the device. Yeah. All right. Yeah. So you have, so your age is like full 43 years, right? 43 years old. Like, are you considerably healthy person? Do you have any chronic diseases? Do you have any chronic diseases, or like? I have some little about nose, cái viêm xoang nữa. Yeah. You mean like an allergy? Viêm xoang nữa. Oh, she got allergy with her nose and her breathing. Like Viêm xoang nó là một trong dạng bệnh miễn dịch chị ạ. I mean, and it's like it's about to start soon, right? Just because it's spring, right? Do you usually have it in spring? Yes. Yeah, and so do you take some antihistamines? I believe some tablets to improve your rhinitis and all this stuff, right? Hiện tại chị có đang uống hay dùng những cái sản phẩm về hoặc viên uống về trẻ hóa gì không? Bác sĩ đang hỏi ạ. Trẻ hóa chị chỉ uống về cái nội tiết này, cân bằng nội tiết tố. Okay, so it happens with you like in spring or like so how long does it usually last? This allergy, for a few days or? Cái vấn đề về dị ứng xoang long time, maybe when I'm 12 years old. Okay. 12. Tức là từ khi chị 12 tuổi đến giờ chị đã vẫn bị viêm xoang. But not anymore, right? Yeah. No, she got that problem from 12 years old until now. Okay. Yeah. Still having. More than 30 years. 30 years old. All right, I got it. So she would be a great patient, to consider ASI, like she might do it like later, just because ASI it's one of the specific immunotherapies, and that we can do in collaboration, it's great for the allergies. That's when the thing to consider. So except for the allergy, does she have any allergy, but any chronic disease, anything related to, Sức khỏe của chị hiện tại chị có vấn đề gì về just ask about the chronic về như kiểu cao huyết áp, mỡ máu thứ ở đây cao là cao một tí đây. Tức là vì hiện nay các chỉ số của chị thì cơ bản là tức là chị cũng có là khá nhiều vấn đề về sức khỏe. Thứ nhất là chức năng não, tim, dạ dày, túi mật, phổi, xương khớp. Rồi cả chị buồng trứng này có chỉ số u nang cao. Yeah. Đường huyết của chị này, cái tuyến insulin các thứ này. Rồi chị thiếu rất là nhiều vitamin. Cái enzyme Q10 cái enzyme Q10 này là cái hỗ trợ cho cái cơ tim của chị hoạt động tốt để mà nó điều tiết lượng oxy vào máu ấy. Của chị cũng bị kém. Nói chung là cũng nhiều chỉ số xấu chị ạ, không đẹp lắm. Nhưng mà với cái độ tuổi này chị cũng 43 tuổi rồi, cơ thể mình lão hóa mạnh mà. She's already 42. Chị vẫn có kinh nguyệt đúng không? Nếu có 43 thì thường có những người 40, 43 là hết rồi. Hiện tại chị có đang dùng thuốc điều trị bệnh gì không? No. That's great. Natural. That's great. So what herbs, right? Yeah. Only take care my health by food. Natural foods. Nutrition. How about your nutrition? Do you take? Are you eating some greens? Do you take Do you take any soda water, like sweet drinks or something? No, not really. So you're following like healthy lifestyle. Healthy, that's great, amazing. Vegan. And doing actually. Yeah. So how about sport? Are you doing any sport? Chị có tập thể dục không? No, little time. All right. Because I working.
Yeah. But Not, yeah. at least 20-30 minutes a week, it's already good thing. So do you have any like, is everything good with the muscles, with the joints, any? Chị có bị đau nhức các xương khớp không? Đau lưng nó cái gì? My Knee à? knee. Khớp gối à? My knee, yeah. Knee, she got pain. My knee and It's like my toes. it's like in the morning or like Buổi after. sáng hay là buổi tối ạ? It feels a little bit stiff, right? I don't remember. Not for only the Or is it like somehow related to the weather change? Well, in the morning, the most people would have, and the evening, it's like it's a different sign. Means like maybe just because like we are not getting any younger, and like most of the people might have it, and this and at this age, and but we also do have some supplements to improve this condition. How about your spine? Do you have any low back pain? Maybe like some. Cái đau lưng thì phụ nữ mình hay đau lưng ở phần này. Little because I working through the night. Oh. So Sometimes this just like. time because I talk many times. Alright. So now I feel about my bridge, about the phổi. hơi khó trong cái đây, trong này có chức năng phổi chị kém là chức năng trao đổi oxy của chị kém, hàm lượng oxy vào động mạch kém là. Thế còn cái đa vitamin ấy, multi vitamin ấy. Đây vitamin của chị thiếu hụt nhiều. Chị cũng vẫn bổ sung đấy nhưng mà không đủ. Nó không đủ bởi vì do cái sức lao động của mình nó nhiều ấy, thì nó xài nhiều, tiêu hao nhiều. Bởi vì chị làm việc gần như là 16-20 tiếng một ngày. Trời thì khả ơi, năng không trẻ hóa thế. Nó sẽ xài nhiều đó. Okay, here's So no surgeries. Chị có phẫu thuật thẩm mỹ hay gì không? No. Mổ đẻ. Sinh mấy con ạ? No. Two daughters. Okay, that's amazing. So how about like only normal and natural. I like it. That's great. That's great. Well, it's amazing. How about pancreas? Your thyroid is all fine, No, isn't it? yeah. No, Tức là cái thyroid của chị, cái tuyến giáp của chị không vấn đề gì đúng không? Không biết, chắc không vấn đề gì. Không vấn đề gì. Chị bao lâu thì ông đi khám sức khỏe? Chị mới đi khám của Vinmec khoảng 4 tháng rồi. Nó có báo chỉ số gì không? Cơ bản là ấy chỉ có một cái u nang thì họ bảo là để ý thôi, các chỉ số đều ok. Tức là có u nang buồng trứng đúng không? Không, có nghĩa là có nguy cơ. Có nguy cơ. Otherwise, what change in your health will improve your quality of life? Like, what do you think? Like, what do you like to have? More energy, or like, except for the knees, maybe like you have any other thing like. Tức là ngoài cái vấn đề mà đau nhức xương khớp ra thì chị có mong muốn gì cho cái sức khỏe cũng như cái nhan sắc của mình Just không? to be happy person. Only 18 years. Okay, I mean, So you want to come back 18 years old. That's great. That's exactly why we are here. Yeah, it's Đó là lý do vì sao mà chúng tôi ở đây đấy. I'm here. Yeah. You're in the right place. We are the same, and I know we are together to build making go better. Yeah. Helen and I know what to do. Yeah. and I know that you are daughter and I'm a person, but we are friends. Yeah. Of course, we are make each other to I'd be love better. to think only this way, and it's the best thing how we can help. Thank you very much. Yeah, that is my pleasure, obviously. Yeah. So, and how about the vision? So, like, everything Mắt is thị good? lực của chị thì sao? Mắt bây giờ mờ nó chị nhìn nó Đây không chỉ rõ số ràng. kém lắm. Có 0,67 mà chỉ số mức bình thường là 2.031. Bây giờ đây làm nào? Tế bào gốc nó làm được không? Có, nó sẽ làm Tác cho nó động thị lên. lực. Có chứ. Cái là nó sẽ chuyển hóa hết cái chỉ số của mình về. Nó sẽ trẻ hóa những cái chỉ số này đây. Có thâm cùng mắt. If she's working a lot, except for like for the knees as well, it's also good to do a little bit of sport, and maybe like if she's really overwhelmed with the work, so she can do some
some meditation or yoga also, just to help her to calm down, like in a combination. Be absolutely calm and happy. You know, you can consider some things. And yeah, now let's go through the things we have here. So most of the patients we've seen today have some problems with the joints or the bones and so on and so forth. So MC, marine supplements might be a thing to consider. Also, let's shall we? Yeah, so it's some supplementation, right? With supplements. Are you taking any supplements or any herbs? Anything like you said, like you're doing some natural có chỉ có uống medicine? viên uống trẻ hóa nào không, hay là chỉ là những dạng dinh dưỡng thông thường thôi? Chắc là dinh dưỡng thông thường với cả nội tiết thôi. Với lại chị sử dụng các đồ về thực phẩm chức năng, dùng các dòng như về enzyme, về Cellular therapy. So look, what we can do. I think both. She might consider both things. Also, not just she doesn't really have any problems with the skin, and she's looking beautiful and nice. But nevertheless, you know, just a combination of maybe this marine supplements that we have in our range. She will help her bones and joints. She will feel better. Bác đang tư vấn là chị nên dùng cái viên DNA cá đại dương của mấy em để hỗ trợ cái hệ xương khớp của chị. Những collagen và da chị thì nó cũng khá là trắng đẹp. Nó không có vấn đề gì nên là bác sĩ không tư vấn cái viên. So how often are you are you working like almost like every night? How is your sleep? Otherwise, how's your sleep? Are you having chị ngủ như nào, giấc ngủ chị sao? Okay, that's great. How about cholesterol and all the stuff? Cholesterol Should we consider a little bit high? Chị có một chút cholesterol. Surprisingly, just because like she's on the right diet, but nevertheless, you know, sometimes you can't manage all the things. So just to be sure that that she won't have any atherosclerosis in future. So it might be just a thing. She doesn't have. It's not too high, but maybe just supplementation of flux, maybe not infusions. She can consider both of them. Flux supplements and flux. Não bộ với tim mạch của chị này thì chị nên dùng cái viên flux. Bác sĩ đang tư vấn hai loại viên, một là DNA cá đại dương này, hai là viên flux để xử lý cái tình trạng. It would have been great just to see her ultrasound, but it seems like it might be early signs of fatty liver disease. So just to be sure that everything is fine, maybe just supplementation with flux and this marine supplements will be great. She lack a lot of vitamins. Cái này thì chị nên truyền. You see, just vitamin C is great to have, and also if we can do in combination with VPTSRP, that will be just great health booster for her. So I would suggest of doing not just vitamins, but also VPTSRP infusions. It will improve her brain work. We will improve the skin condition and the overall health. VPTSRP. Yeah. But it's better to do it some people do it just a few infusions. But I still consider it's better to do for a proper treatment. Better to do full course, but at least 10 vials exactly that's what the box is. Every alternate day. Tức là hiện tại các bạn là nếu mà chị có điều kiện thì chị nên truyền cái VPTSRP kết hợp vitamin C để cho nó cải thiện cái tình trạng sức khỏe của tất cả các vitamin cũng là trẻ hóa cơ thể của chị. Nó sẽ hỗ trợ rất là nhiều cái vi lượng về dưỡng chất. Because we like to have the complex approach. We just don't want to improve something and not to improve anything else. So it's better in combination. We really try to do cái này thì nó sẽ duy trì trong bao lâu mình phải nhắc lại? Cái này thì thường là 1 năm chị nên chuyển lại. Bởi vì cơ thể mình lão hóa thường xuyên mà. 1 năm một lần. Đúng không? Cơ thể mình lão hóa liên tục mà chị. Còn cái viên uống là thông thường ấy là mình 6 tháng đến 1 năm nó cũng tái tạo như thế hay như nào? Đúng không? Tức là cơ thể của chị nhé, đối với cái viên uống là chị phải uống mỗi ngày.
Bởi vì cái cơ thể của chị nó lão hóa theo từng ngày và từng giờ. Còn cái Tức là truyền nó là cái chị đang dùng rất là nhiều viên uống, nhưng mà có lẽ là nó không phải là viên uống công nghệ tế bào thì nó sẽ không giúp cơ thể của chị trẻ hóa phục hồi nhiều. Và nó chỉ là bổ trợ thôi. Also, of course, for Madam Wong, once she's like when she's having like a full blood picture, blood report, and hormonal đây, DNA profile, đại dương đây, cái này này. Còn cái này là mỡ máu này. we can come up, with some, even more potent treatment to be sure that she's feeling fine and good, with some combinations of might or maybe nano. But like once we have like Bác bảo là nếu như mà chị có cái bảng xét nghiệm máu của chị ở đây thì bác có thể tư vấn cho chị thêm được tiêm cái tế bào nano. Nhưng hiện tại là chị không có cái xét nghiệm máu đây. Tế bào nano là nó sẽ giúp trẻ hóa hồi cơ thể chị. Tức là kể cả cái truyền thì là không. Cái truyền you see không, truyền trẻ hóa tế bào nõn. não. Cái nói mà truyền đang truyền thì nó là cái gì? Cái này là tế bào não riêng. Còn tế bào nano là riêng. Nó nhiều loại lắm chị ạ. Ví dụ như là nếu mà chị có điều kiện thì đối với cái tình trạng vi chất lượng tử này của chị này, các loại vitamin nó đang bị thiếu hụt này, nó làm cơ thể của chị bị mệt mỏi và lão hóa nhanh thì chị nên truyền cái noãn thực vật. Đó. Còn cái nano thì nó là cái trị liệu về tình trạng sức khỏe nói chung. Some problems with the bones, like osteoporosis and also atherosclerosis. Tại vì là chị muốn trị liệu chuyên sâu thì ví dụ như bên em có nano cell cho xương này. Nano cell cho bones. And just to be sure it doesn't happen and to promote your overall and to maintain your wellness and well-being, we just consider some other things, not just nano bones, but just to give her nice complex modality of treatment. So once you bring the full blood profile, we can also look into go through and to just to be sure that all your organs and systems are working nice. We'll come up with the full treatment and really maintain your health in a way that you'll be for a long time for you to be happy about your everyday mood, about your everything that happens in your life. You'll have enough energy, you will have long enough, and I think it's also important to have a good quality of life, and it's just like it contains everything, our relations with the people, our of course enough energy for work, enough energy for meeting friends, sorry for my French, for having sex and this and that, and we are able to do that. So tức là bác ấy đang tư vấn bảo nếu như mà chị có cái bảng xét nghiệm máu, chỉ số máu ở đây ấy, thì bác sẽ cho chị cái tư vấn về tình trạng sức khỏe bệnh lý của chị rõ ràng và rõ nhất, và sẽ cho chị những cái trị liệu chuyên biệt để mà giúp cho chị trẻ hóa toàn diện tốt nhất. Đấy, còn hiện tại là dựa trên cái máy đo này thì bác sĩ đang tư vấn là chị dùng 3 cái này thôi. Một cái quá trình ấy để mà mình trẻ hóa và cái ở trong cái cơ thể của mình ở với cái tuổi 18 hoặc 20 thì nó khoảng bao lâu? Tức là sử dụng cái công nghệ tế bào. Nó không thể nào cho chị được về 18 20 đâu. Một liệu trình 3-4 tỷ luôn. Ví dụ cái hồi của chị, bởi vì chị cũng làm trong ngành chăm sóc sức khỏe, thì ví dụ như là cái tuổi sinh học của mình đó, ở bên trong của mình đó, thì ví dụ như mình dùng bổ sung các loại đa vitamin là những cái thứ mà nó làm cho chuyển hóa cơ thể tốt ấy, thì nó vẫn có thể là mình ở cái tuổi này nhưng mình vẫn có thể. Say how can she become 18 years old by biological age? So that's exactly what we are doing. Let's do it step by step. We start with some infusions and vitamins, and then tức là bác bảo là mình sẽ phải làm từng bước các chị ạ. Đầu tiên là chị sẽ phải uống này và truyền cái tế bào vitamin này. How long what? How long for it? How long for when you'll start to be 18. Tức là ví dụ như là theo như bên em trị liệu nha. First, when we are doing some infusion, so it might take about 1 month, and then when we are doing some, more like heavy artillery treatment, let's put it this way. It might take, usually the course take about 2 up to 3 months, then you'll be great. Tức là cái vấn đề trị liệu này thì là ví dụ như là chị uống và truyền thì sau 1 tháng sau đó thì chị mới có thể tiêm được những cái loại tế bào gốc khác kia.
But important to know Giờ mình the. phải base cái cơ bản trước Đúng để rồi. cái cơ thể mình có thể So đáp ứng được you see, cái it kia để nói vào, đúng không? takes some time for the body to regenerate a bit, to to understand that it can be healthy and so on and so forth. So yeah, it just takes some time. It's time consuming process. So we have to be patient a little bit. Phượng ơi, So Phượng,